Một đồi hoa sim tím, tím tình yêu, tím cả đời chờ. Một chiều tìm em, dừng chân bên đồi vắng, anh nhớ về xa xưa. Thưa ba, con mới về. À, con gái của ba mới về à? Dạ. Con bán vé số hết chưa? Mà hôm nay con về sớm vậy? Dạ, con bán xong hết rồi. Ờ. Còn có một bánh cho ba nữa nè. Ờ, ba cảm ơn con. À, mà con mua bánh cho ba. Rồi, con có mua kẹp tóc cho con không? Dạ có chứ. Con mua màu gì nè? Dạ, thì màu tím như ba đã dặn đó. Ờ, ba thích cái màu đó lắm con. Mà ba cũng thiệt là... Là sao con? Thì ba đâu có thấy đường đâu. Mà cái gì của con, ba cũng bắt con mua màu tím hết trơn á. Nón tím nè, áo tím, quần tím, rồi dép cũng màu tím nữa. Không hay, ba đổ nguyên mình mực tím lên người con luôn đi. Con gái, tại ba thích cái màu đó chứ bộ. Dạ. Ừ. Ba ăn bánh này ba. Ừ, ba cảm ơn con. Anh Tuấn, em là Tịnh Tâm đây. Tịnh Tâm? Em khóc nữa đi. Em khóc nữa đi. Mười mấy năm qua tôi đã khóc thật nhiều. Khóc cho mình và khóc cả cho Tâm. Trên hố mắt ngày đêm còn đẫm lệ. Vì vậy tôi đặt tên cô là Lễ Giang, là dòng sông nước mắt. Anh Tuấn, em vẫn nhớ những ngày chúng ta hạnh phúc bên nhau. Và thôi nhắc lại làm chi cho đớn đau. Tâm hại về đi cho yên mề. Giờ tan mặt nhau phải nuốt lệ nhìn em gọi cô nhân ơi đành chia cách đôi đường. Nước mắt tôi đã cạn khô qua những đêm mưa gió lạnh lùng. Tôi đơn lẻ trên đời cao cách biệt như bao ngày lặng lẽ tìm em. Tôi cứ ngỡ rằng em đã phụ tình anh. Bây giờ anh đã trở lại thăm em trong cuộc đời gian khổ. Tiếng anh thề lương giữa đêm trường vắng lặng như tiếng nhạc kéo sương đất ngỡ ngàn ngào. Ngày đó người ta báo tin với em là anh đã chết. Mẹ bồng thế gian đi biệt tích, em tìm mãi mà không ra. Anh Tuấn, em gian anh lại cho em được nhìn con dù chỉ một lần. Tình Tâm mới lần gặp gỡ hôm nay là lần sau cuối. Và hãy xem tôi đã chết từ lâu rồi. Kỷ niệm trôi xuôi chỉ còn lặng đông giữa dòng đời.
biết là anh đang khinh bỉ, nhưng gian đã đông huyệt thì còn đâu tôi mong ngày xưa. Tình tâm ơi, thể xác con người chỉ là nơi tạm bợ để cho tâm hồn nó ấm mà thôi, thì hãy xem như nó cuốn bèo trôi, gợi làm gì nữa cho bồi hồi lòng đau. Anh Tuấn, Giang, anh hãy cho em được nhìn con đi anh, dù chỉ một lần thôi mà. Thôi Giang ơi, em hãy về đi, hãy để cho cha con tôi được sống bên nhau, vì con là lẽ sống của đời tôi mà. Anh Tuấn, mẹ con phải không ba? Không, con là con của ba, con là con của ba. Anh Tuấn, em Giang anh mà. Ba, Lệ Giang, con hãy lại nhìn mẹ của con đi. Ba, con đừng có sợ, đó là mẹ của con đó, lại nhìn mẹ đi con. Mẹ, mẹ ơi, mẹ đừng bỏ con đi nữa nha mẹ. Không, mẹ không bỏ con đi nữa đâu Lệ Giang. Con ơi, ơi con ơi, qua tháng năm dài đôi nơi cách trở, giờ đây gặp gỡ con năm tháng kia liền. Qua xin tím tím tình yêu tím cả đời giờ, một chiều tìm em dừng chân bên đồi vắng, anh nhớ về xa xưa, rồi một chiều mưa giông. Lệ Giang, rồi mẹ sẽ về với cha con mình thôi con à. Ba, Lệ Giang con.